41. Tổ chức. Organization. Tổ chức. Organization. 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 Kết nối cái gì với nhau? Bring something together. Kết nối cái gì với nhau? Bring something together. Bring something together. Bring something together. Hợp tác. Cooperate. Hợp tác. Cooperate. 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 Thuộc kinh tế. Economic. Thuộc kinh tế. Economic. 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 Thuộc chính trị. Political. Thuộc chính trị. Political. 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 Ra quyết định. Make a decision. Ra quyết định. Make a decision. Make a decision. Make a decision. Giải quyết tranh chấp. Settle dispute. Giải quyết tranh chấp. Settle dispute. Settle dispute. Settle dispute. Các cơ quan điều hành. Governing bodies. Các cơ quan điều hành. Governing bodies. Governing bodies. Governing bodies. Cơ quan lập pháp. Legislature. Cơ quan lập pháp. Legislature. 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 Tòa án. Court. Tòa án. Court. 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 Thúc đẩy, nâng cao. Promote. Thúc đẩy, nâng cao. Promote. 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 Thương mại tự do. Free trade. Thương mại tự do. Free trade. Free trade. Free trade. Các rào cản thương mại. Trade barriers. Các rào cản thương mại. Trade barriers. Trade barriers. Trade barriers. Ngăn cản ai làm gì? Prevent somebody from doing something. Ngăn cản ai làm gì? Prevent somebody from doing something. Prevent somebody from doing something. Prevent somebody from doing something. Thuế quan xuất khẩu và nhập khẩu. Tariff. Thuế quan xuất khẩu và nhập khẩu. Tariff. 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 Hàng hóa. Goods. Hàng hóa. Goods. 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 Dỡ bỏ. Remove. Dỡ bỏ. Remove. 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 Đắt đỏ. Costly. Đắt đỏ. Costly. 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 Tạo điều kiện thuận lợi cho ai làm gì, giúp ai dễ dàng làm gì. Make it easier for somebody to do something. Tạo điều kiện thuận lợi cho ai làm gì, giúp ai dễ dàng làm gì. Make it easier for somebody to do something. Make it easier for somebody to do something. Make it easier for somebody to do something. Cấp phép, chấp nhận. Grant. Cấp phép, chấp nhận. Grant. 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 Công dân. Citizen. Công dân. Citizen. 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 Quyền công dân. Citizenship. Quyền công dân. Citizenship. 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 Quyền. Right. Quyền. Right. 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 Ứng phó, đối phó với. Respond. Ứng phó, đối phó với. Respond. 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 Mối đe dọa. Threat. Mối đe dọa. Threat. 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 Từ bỏ. Give up. Từ bỏ. Give up. Give up. Give up. Bảo vệ, phòng thủ. Defend. Bảo vệ, phòng thủ. Defend. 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 Thấy là đúng, cần thiết khi làm gì. See fit. To do something. Thấy là đúng, cần thiết khi làm gì. See fit. To do something. See fit. To do something. See fit. To do something. Track 42. Liên minh châu Âu. The European Union. Liên minh châu Âu. The European Union. The European Union. The European Union. Kết nối các nước châu Âu lại với nhau. Brings European countries together. Kết nối các nước châu Âu lại với nhau. Brings European countries together. Brings European countries together. Brings European countries together.
đề kinh tế và chính trị. Economic and political matters. Các vấn đề kinh tế và chính trị. Economic and political matters. Economic and political matters. Economic and political matters. Đưa ra các quyết định. Make decisions. Đưa ra các quyết định. Make decisions. Make decisions. Make decisions. Giải quyết các tranh chấp. Settle disputes. Giải quyết các tranh chấp. Settle disputes. Settle disputes. Settle disputes. Các cơ quan điều hành. Governing bodies. Các cơ quan điều hành. Governing bodies. Governing bodies. Governing bodies. Một cơ quan lập pháp. A legislature. Một cơ quan lập pháp. A legislature. A legislature. A legislature. Một mục tiêu chính. A major goal. Một mục tiêu chính. A major goal. A major goal. A major goal. Thúc đẩy tự do thương mại. Promote free trade. Thúc đẩy tự do thương mại. Promote free trade. Promote free trade. Promote free trade. Các quốc gia thành viên. Member countries. Các quốc gia thành viên. Member countries. Member countries. Member countries. Các rào cản thương mại. Trade barriers. Các rào cản thương mại. Trade barriers. Trade barriers. Trade barriers. Các loại thuế quan. Tariffs. Các loại thuế quan. Tariffs. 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 Hàng hóa. Goods. Hàng hóa. Goods. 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 Việc dỡ bỏ các loại thuế quan. Removing tariffs. Việc dỡ bỏ các loại thuế quan. Removing tariffs. Removing tariffs. Removing tariffs. Đỡ tốn kém hơn. Less costly. Đỡ tốn kém hơn. Less costly. Less costly. Less costly. Tạo điều kiện thuận lợi. Makes it easier. Tạo điều kiện thuận lợi. Makes it easier. Makes it easier. Makes it easier. Cấp cho các công dân của mình. Grant their citizens. Cấp cho các công dân của mình. Grant their citizens. Grant their citizens. Grant their citizens. Có quyền. Has the right. Có quyền. Has the right. Has the right. Has the right. Thuộc về. Belongs to. Thuộc về. Belongs to. Belongs to. Belongs to. Sự hợp tác kinh tế. Economic cooperation. Sự hợp tác kinh tế. Economic cooperation. Economic cooperation. Economic cooperation. Hoạt động để thúc đẩy. Works to promote. Hoạt động để thúc đẩy. Works to promote. Works to promote. Works to promote. Cùng nhau đưa ra quyết định. Decide together. Cùng nhau đưa ra quyết định. Decide together. Decide together. Decide together. Ứng phó với. Respond to. Ứng phó với. Respond to. Respond to. Respond to. Từ bỏ. Give up. Từ bỏ. Give up. Give up. Give up. Như họ thấy là cần thiết. As they see fit. Như họ thấy là cần thiết. As they see fit. As they see fit. As they see fit. Việc hợp tác chính trị. Political cooperation. Việc hợp tác chính trị. Political cooperation. Political cooperation. Political cooperation. Track 43. Nhà cao tầng, nhà chọc trời. Skyscraper. Nhà cao tầng, nhà chọc trời. Skyscraper. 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 Tràng nhã. Elegant. Tràng nhã. Elegant. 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 Tòa nhà chung cư, khu chung cư. Apartment block. Tòa nhà chung cư, khu chung cư. Apartment block. Apartment block. Apartment block. Duy trì, vẫn còn. Remain. Duy trì, vẫn còn. Remain. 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 Một lượng lớn cái gì. A mass of something. Một lượng lớn cái gì. A mass of something.
A mass of something. A mass of something. Đường hầm. Tunnel. Đường hầm. Tunnel. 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 Ống dẫn. Pipe. Ống dẫn. Pipe. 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 Bỏ mặc, thờ ơ, hở hững. Neglect. Bỏ mặc, thờ ơ, hở hững. Neglect. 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 Một số rất ít cái gì. A tiny number of something. Một số rất ít cái gì. A tiny number of something. A tiny number of something. A tiny number of something. Nhà sử học. Historian. Nhà sử học. Historian. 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 Che phủ. Cover. Che phủ. Cover. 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 Bờ sông. Bank. Bờ sông. Bank. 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 Tàu điện ngầm. Underground. Tàu điện ngầm. Underground. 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 Dưới mặt đất. Underground. Dưới mặt đất. Underground. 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 Đường dây xe lửa. Railway track. Đường dây xe lửa. Railway track. Railway track. Railway track. Tuyến đường sắt. Railway line. Tuyến đường sắt. Railway line. Railway line. Railway line. Hành khách di chuyển hàng ngày bằng phương tiện công cộng. Commuter. Hành khách di chuyển hàng ngày bằng phương tiện công cộng. Commuter. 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 Thoáng thấy cái gì, bắt gặp cái gì. Catch a brief glimpse of something. Thoáng thấy cái gì, bắt gặp cái gì. Catch a brief glimpse of something. Catch a brief glimpse of something. Catch a brief glimpse of something. Thềm ga, sân ga. Platform. Thềm ga, sân ga. Platform. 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 Phim trường. Film set. Phim trường. Film set. Film set. Film set. Lối vào. Entrance. Lối vào. Entrance. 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 Biến thành. Turn into. Biến thành. Turn into. Turn into. Turn into. Phá hủy. Pull down. Phá hủy. Pull down. Pull down. Pull down. Track 44. Những tòa nhà văn phòng chọc trời. Skyscraper offices. Những tòa nhà văn phòng chọc trời. Skyscraper offices. Skyscraper offices. Skyscraper offices. Các khu chung cư trang nhã. Elegant apartment blocks. Các khu chung cư trang nhã. Elegant apartment blocks. Elegant apartment blocks. Elegant apartment blocks. Hầu hết các thành phố lớn. Most major cities. Hầu hết các thành phố lớn. Most major cities. Most major cities. Most major cities. Một lượng lớn. A mass of. Một lượng lớn. A mass of. A mass of. A mass of. Giữ cho mọi thứ được vận hành. Keep everything working. Giữ cho mọi thứ được vận hành. Keep everything working. Keep everything working. Keep everything working. Bị lãng quên hoặc bị bỏ mặc. Forgotten or neglected. Bị lãng quên hoặc bị bỏ mặc. Forgotten or neglected. Forgotten or neglected. Forgotten or neglected. Một số ít. A tiny number of. Một số ít. A tiny number of. A tiny number of. A tiny number of. Bên dưới các con phố. Under the streets. Bên dưới các con phố. Under the streets. Under the streets. Under the streets. Đáng buồn là. Sadly. Đáng buồn là. Sadly. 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 Sự mất mát lớn nhất. The greatest loss. Sự mất mát lớn nhất. The greatest loss. The greatest loss. The greatest loss. Một con sông vĩ đại một thời. A once great river. Một con sông vĩ đại một thời. A once great river. A once great river. A once great river. Bên bờ của nó. On its banks. Bên
bờ của nó. On its banks. On its banks. On its banks. Chảy dưới lòng đất. Goes underground. Chảy dưới lòng đất. Goes underground. Goes underground. Goes underground. Chảy vào. Flows into. Chảy vào. Flows into. Flows into. Flows into. Hệ thống tàu điện ngầm London. The London Underground. Hệ thống tàu điện ngầm London. The London Underground. The London Underground. The London Underground. Dưới lòng thủ đô. Under the Capitol. Dưới lòng thủ đô. Under the Capitol. Under the Capitol. Under the Capitol. Dọc theo một số tuyến tàu điện ngầm. Along some underground railway lines. Dọc theo một số tuyến tàu điện ngầm. Along some underground railway lines. Along some underground railway lines. Along some underground railway lines. Thoáng thấy. Catch a brief glimpse of. Thoáng thấy. Catch a brief glimpse of. Catch a brief glimpse of. Catch a brief glimpse of. Nhà ga đã đóng cửa. Closed stations. Nhà ga đã đóng cửa. Closed stations. Closed stations. Closed stations. Các phim trường. Film sets. Các phim trường. Film sets. Film sets. Film sets. Rơi vào lãng quên. Lie forgotten. Rơi vào lãng quên. Lie forgotten. Lie forgotten. Lie forgotten. Các lối vào của chúng. Their entrances. Các lối vào của chúng. Their entrances. Their entrances. Their entrances. Đã bị phá bỏ. Have been pulled down. Đã bị phá bỏ. Have been pulled down. Have been pulled down. Have been pulled down. Track 45. Hồ sơ lược sử. Profile. Hồ sơ lược sử. Profile. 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 Hiển nhiên, rõ ràng. Apparent. Hiển nhiên, rõ ràng. Apparent. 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 Phân biệt. Distinguish. Phân biệt. Distinguish. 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 Được định nghĩa là. Be defined as. Được định nghĩa là. Be defined as. Be defined as. Be defined as. Cư dân. Inhabitant. Cư dân. Inhabitant. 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 Hợp nhất. Incorporated. Hợp nhất. Incorporated. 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 Một cách cơ bản hoàn toàn. Radically. Một cách cơ bản hoàn toàn. Radically. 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 Xem xét cái gì. Take account of something. Xem xét cái gì. Take account of something. Take account of something. Take account of something. Mơ hồ, không rõ ràng. Vague. Mơ hồ, không rõ ràng. Vague. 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 Sự không rõ ràng, sự mơ hồ. Vagueness. Sự không rõ ràng, sự mơ hồ. Vagueness. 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 Ranh giới. Boundary. Ranh giới. Boundary. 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 Một cách đông đúc. Densely. Một cách đông đúc. Densely. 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 Vùng ven, vùng rìa. Fringe. Vùng ven, vùng rìa. Fringe. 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 Hiểu, nhìn nhận. Conceive. Hiểu, nhìn nhận. Conceive. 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 Mang tính hợp nhất. Integrated. Mang tính hợp nhất. Integrated. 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 Hợp thành. Constitute. Hợp thành. Constitute. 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 Phụ cận, lần cận. Adjacent. Phụ cận, lần cận. Adjacent. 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 Hạt. County. Hạt. County. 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 Thuộc về đại đô thị. Metropolitan. Thuộc về đại đô thị. Metropolitan. Metropolitan.
Metropolitan. Đô thị hóa. Urbanized. Đô thị hóa. Urbanized. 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 Thuật ngữ. Term. Thuật ngữ. Term. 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 Rất nhiều cái gì. A host of something. Rất nhiều cái gì. A host of something. A host of something. A host of something. Bắt đầu được sử dụng. Come into use. Bắt đầu được sử dụng. Come into use. Come into use. Come into use. Quá đông đúc. Overcrowd. Quá đông đúc. Overcrowd. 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 Trải qua. Undergo. Trải qua. Undergo. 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 Đòi hỏi, yêu cầu. Call for. Đòi hỏi, yêu cầu. Call for. Call for. Call for. Tạo thành, cấu thành. Make up. Tạo thành, cấu thành. Make up. Make up. Make up. Bao gồm. Consist of. Bao gồm. Consist of. Consist of. Consist of. Track 46. Rõ ràng. Apparent. Rõ ràng. Apparent. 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 Chính thức phân biệt. Officially distinguished. Chính thức phân biệt. Officially distinguished. Officially distinguished. Officially distinguished. Lần đầu tiên. For the first time. Lần đầu tiên. For the first time. For the first time. For the first time. Đã được định nghĩa là. Was defined as. Đã được định nghĩa là. Was defined as. Was defined as. Was defined as. Cư dân. Inhabitants. Cư dân. Inhabitants. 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 Trong các khu vực hợp nhất. In incorporated places. Trong các khu vực hợp nhất. In incorporated places. In incorporated places. In incorporated places. Đã thay đổi hoàn toàn. Radically changed. Đã thay đổi hoàn toàn. Radically changed. Radically changed. Radically changed. Xem xét. Take account of. Xem xét. Take account of. Take account of. Take account of. Các ranh giới thành phố. City boundaries. Các ranh giới thành phố. City boundaries. City boundaries. City boundaries. Việc thống kê dân số. The census. Việc thống kê dân số. The census. The census. The census. Trong các đơn vị không hợp nhất. In unincorporated units. Trong các đơn vị không hợp nhất. In unincorporated units. In unincorporated units. In unincorporated units. Bao gồm. Including. Bao gồm. Including. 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 Nằm ở xung quanh các thành phố. Located around cities. Nằm ở xung quanh các thành phố. Located around cities. Located around cities. Located around cities. Một đơn vị kinh tế xã hội hợp nhất. An integrated economic and social unit. Một đơn vị kinh tế xã hội hợp nhất. An integrated economic and social unit. An integrated economic and social unit. An integrated economic and social unit. Có chứa. Contain. Có chứa. Contain. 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 Một thành phố trung tâm. One central city. Một thành phố trung tâm. One central city. One central city. One central city. Các ranh giới chung. Shared boundaries. Các ranh giới chung. Shared boundaries. Shared boundaries. Shared boundaries. Các mục tiêu kinh tế và xã hội chung. General economic and social purposes. Các mục tiêu kinh tế và xã hội chung. General economic and social purposes. General economic and social purposes. General economic and social purposes. Với một số dân kết hợp. With a combined population. Với một số dân kết hợp. With a combined population. With a combined population. With a combined population. Ít nhất là. At least. Ít nhất là. At least. At least. At least. Các hạt lân cận. Adjacent counties. Các hạt lân cận. Adjacent counties. Adjacent counties. Adjacent counties. Có tính chất đại đô thị. Metropolitan in character. Có tính chất đại đô thị.
Metropolitan in character. Metropolitan in character. Metropolitan in character. Khoảng 2/3 dân số. About 2/3 of the population. Khoảng 2/3 dân số. About 2/3 of the population. About 2/3 of the population. About 2/3 of the population. Các khu vực đô thị hóa này. These urbanized areas. Các khu vực đô thị hóa này. These urbanized areas. These urbanized areas. These urbanized areas. Bên ngoài các thành phố trung tâm. Outside the central cities. Bên ngoài các thành phố trung tâm. Outside the central cities. Outside the central cities. Outside the central cities. Thuật ngữ. The term. Thuật ngữ. The term. The term. The term. Các nhà khoa học xã hội. Social scientists. Các nhà khoa học xã hội. Social scientists. Social scientists. Social scientists. Vượt khỏi. Reaching out from. Vượt khỏi. Reaching out from. Reaching out from. Reaching out from. Rất nhiều. A host of. Rất nhiều. A host of. A host of. A host of. Đã được đưa vào sử dụng. Came into use. Đã được đưa vào sử dụng. Came into use. Came into use. Came into use. Track 47. Biệt lập, tách biệt. Isolated. Biệt lập, tách biệt. Isolated. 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 Gắn kết. Cohesive. Gắn kết. Cohesive. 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 Mang tính bảo thủ. Conservative. Mang tính bảo thủ. Conservative. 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 Tự cung tự cấp. Self-sufficient. Tự cung tự cấp. Self-sufficient. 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 Thuần nhất. Homogeneous. Thuần nhất. Homogeneous. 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 Chủng tộc, sắc tộc. Race. Chủng tộc, sắc tộc. Race. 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 Phong tục tập quán. Custom. Phong tục tập quán. Custom. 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 Gia tộc. Clan. Gia tộc. Clan. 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 Nghi lễ. Ritual. Nghi lễ. Ritual. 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 Tối quan trọng. Paramount. Tối quan trọng. Paramount. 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 Chế tài, hình phạt. Sanction. Chế tài, hình phạt. Sanction. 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 Sự phân công lao động. Division of labor. Sự phân công lao động. Division of labor. Division of labor. Division of labor. Được chuyên biệt hóa. Specialized. Được chuyên biệt hóa. Specialized. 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 Chiếm ưu thế. Prevail. Chiếm ưu thế. Prevail. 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 Các nước công nghiệp hóa. Industrialized countries. Các nước công nghiệp hóa. Industrialized countries. Industrialized countries. Industrialized countries. Thiết bị, máy móc tiết kiệm sức lao động. Labor saving device. Thiết bị, máy móc tiết kiệm sức lao động. Labor saving device. Labor saving device. Labor saving device. Chi phái. Sect. Chi phái. Sect. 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 Từ bỏ, từ chối. Renounce. Từ bỏ, từ chối. Renounce. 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 Sự tương đương, vật tương đương. Equivalent. Sự tương đương, vật tương đương. Equivalent. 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 Sự khiêm tốn. Humility. Sự khiêm tốn. Humility. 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 Người sùng đạo. The faithful. Người sùng đạo. The faithful. The faithful. The faithful. Xe hơi, ô tô. Automobile. Xe hơi, ô tô. Automobile. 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 Chủ nghĩa cá nhân. Individualism.
Chủ nghĩa cá nhân. Individualism. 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 Danh tính nhóm. Group identity. Danh tính nhóm. Group identity. Group identity. Group identity. Chính, chủ yếu, cơ bản. Principle. Chính, chủ yếu, cơ bản. Principle. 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 Cơ chế. Mechanism. Cơ chế. Mechanism. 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 Hỗn tạp, không thuần nhất. Heterogeneous. Hỗn tạp, không thuần nhất. Heterogeneous. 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 Phi cá nhân. Impersonal. Phi cá nhân. Impersonal. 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 Phi tôn giáo. Secular. Phi tôn giáo. Secular. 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 Thanh thế, uy danh. Prestige. Thanh thế, uy danh. Prestige. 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 Giống nhau, đồng dạng. Uniform. Giống nhau, đồng dạng. Uniform. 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 Nguyên thủy, sơ khai. Primitive. Nguyên thủy, sơ khai. Primitive. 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 Bác bỏ, từ chối. Reject. Bác bỏ, từ chối. Reject. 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 Tha thứ, khoan dung. Tolerate. Tha thứ, khoan dung. Tolerate. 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 Chiếm ưu thế, thống trị. Dominate. Chiếm ưu thế, thống trị. Dominate. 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 Nhường chỗ cho. Give way to. Nhường chỗ cho. Give way to. Give way to. Give way to. Mang lại cho ai cái gì, hoặc phẩm chất, đặc điểm gì. Lend something to somebody. Mang lại cho ai cái gì, hoặc phẩm chất, đặc điểm gì. Lend something to somebody. Lend something to somebody. Lend something to somebody. Track 48. Biệt lập. Isolated. Biệt lập. Isolated. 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 Mang tính bảo thủ. Conservative. Mang tính bảo thủ. Conservative. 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 Phong tục và sắc tộc. Custom and race. Phong tục và sắc tộc. Custom and race. Custom and race. Custom and race. Các nghi lễ được phát triển ở bậc cao. Highly developed rituals. Các nghi lễ được phát triển ở bậc cao. Highly developed rituals. Highly developed rituals. Highly developed rituals. Được duy trì. Is maintained. Được duy trì. Is maintained. Is maintained. Is maintained. Tối quan trọng. Paramount. Tối quan trọng. Paramount. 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 Tương đối ít sự phân công lao động. Relatively little division of labor. Tương đối ít sự phân công lao động. Relatively little division of labor. Relatively little division of labor. Relatively little division of labor. Rất nhiều nhiệm vụ khác nhau. A great variety of tasks. Rất nhiều nhiệm vụ khác nhau. A great variety of tasks. A great variety of tasks. A great variety of tasks. Được làm thủ công. Handmade. Được làm thủ công. Handmade. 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 Chủ nghĩa cá nhân. Individualism. Chủ nghĩa cá nhân. Individualism. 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 Các giai cấp xã hội. Social classes. Các giai cấp xã hội. Social classes. Social classes. Social classes. Không còn tồn tại. No longer exist. Không còn tồn tại. No longer exist. No longer exist. No longer exist. Các nước công nghiệp hóa. Industrialized countries. Các nước công nghiệp hóa. Industrialized countries. Industrialized countries. Industrialized countries. Các thiết bị tiết kiệm sức lao động. Labor saving devices. Các thiết bị tiết kiệm sức lao động. Labor saving devices. Labor saving devices. Labor saving devices. Một thiết bị vận tải địa phương. A local transportation device. Một thiết bị vận tải địa phương.
A local transportation device. A local transportation device. A local transportation device. Sở hữu xe hơi. Own automobiles. Sở hữu xe hơi. Own automobiles. Own automobiles. Own automobiles. Phản ánh rõ rệt. Clearly reflects. Phản ánh rõ rệt. Clearly reflects. Clearly reflects. Clearly reflects. Rất điển hình cho các nền văn hóa dân gian. So typical of folk cultures. Rất điển hình cho các nền văn hóa dân gian. So typical of folk cultures. So typical of folk cultures. So typical of folk cultures. Việc duy trì trật tự. Maintaining order. Việc duy trì trật tự. Maintaining order. Maintaining order. Maintaining order. Một nền văn hóa đại chúng. A popular culture. Một nền văn hóa đại chúng. A popular culture. A popular culture. A popular culture. Có tính cá nhân cao. Highly individualistic. Có tính cá nhân cao. Highly individualistic. Highly individualistic. Highly individualistic. Mang tính phi cá nhân. Impersonal. Mang tính phi cá nhân. Impersonal. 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 Một sự phân công lao động rõ ràng. A pronounced division of labor. Một sự phân công lao động rõ ràng. A pronounced division of labor. A pronounced division of labor. A pronounced division of labor. Nhiều ngành nghề chuyên biệt. Many specialized professions. Nhiều ngành nghề chuyên biệt. Many specialized professions. Many specialized professions. Many specialized professions. Các tổ chức phi tôn giáo. Secular institutions. Các tổ chức phi tôn giáo. Secular institutions. Secular institutions. Secular institutions. Thay thế vai trò của. Take the place of. Thay thế vai trò của. Take the place of. Take the place of. Take the place of. Một nền kinh tế dựa trên cơ sở tiền tệ. A money-based economy. Một nền kinh tế dựa trên cơ sở tiền tệ. A money-based economy. A money-based economy. A money-based economy. Khác biệt một cách rõ ràng so với. Clearly different from. Khác biệt một cách rõ ràng so với. Clearly different from. Clearly different from. Clearly different from. Ở nhiều quốc gia đang phát triển. In many developing nations. Ở nhiều quốc gia đang phát triển. In many developing nations. In many developing nations. In many developing nations. Nhường chỗ cho. Give way to. Nhường chỗ cho. Give way to. Give way to. Give way to. Được sản xuất nhanh hơn hoặc rẻ hơn. Is more quickly or cheaply produced. Được sản xuất nhanh hơn hoặc rẻ hơn. Is more quickly or cheaply produced. Is more quickly or cheaply produced. Is more quickly or cheaply produced. Tiết kiệm thời gian. Time saving. Tiết kiệm thời gian. Time saving. Time saving. Time saving. Track 49. Bất lực trước cái gì? Powerless against something. Bất lực trước cái gì? Powerless against something. Powerless against something. Powerless against something. Tội phạm, hành vi phạm tội. Crime. Tội phạm, hành vi phạm tội. Crime. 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 Ngăn chặn. Prevent. Ngăn chặn. Prevent. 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 Bản chất. Nature. Bản chất. Nature. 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 Tài sản. Property. Tài sản. Property. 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 Thực hiện, tiến hành. Carry out. Thực hiện, tiến hành. Carry out. Carry out. Carry out. Người chuyên nghiệp, kẻ chuyên nghiệp. Professional. Người chuyên nghiệp, kẻ chuyên nghiệp. Professional. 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 Lên kế hoạch. Plan. Lên kế hoạch. Plan. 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 Phát triển mạnh nhờ vào. Thrive on something. Phát triển mạnh nhờ vào. Thrive on something. Thrive on something. Thrive on something.
Phạm tội. Commit a crime. Phạm tội. Commit a crime. Commit a crime. Commit a crime. Trẻ vị thành niên, thanh thiếu niên. Adolescent. Trẻ vị thành niên, thanh thiếu niên. Adolescent. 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 Phạm tội, phạm lỗi. Offend. Phạm tội, phạm lỗi. Offend. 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 Thay đổi, biến đổi. Vary. Thay đổi, biến đổi. Vary. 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 Sự phụ thuộc. Reliance. Sự phụ thuộc. Reliance. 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 Tên tội phạm, người phạm tội. Criminal. Tên tội phạm, người phạm tội. Criminal. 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 Một mục tiêu cố định. A sitting target. Một mục tiêu cố định. A sitting target. A sitting target. A sitting target. Bận tâm, dành thời gian quan tâm làm gì. Bother to do something. Bận tâm, dành thời gian quan tâm làm gì. Bother to do something. Bother to do something. Bother to do something. Bảo vệ an toàn. Secure. Bảo vệ an toàn. Secure. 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 Khóa. Lock. Khóa. Lock. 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 Vụ trộm, tội ăn trộm đột nhập vào nhà riêng. Burglary. Vụ trộm, tội ăn trộm đột nhập vào nhà riêng. Burglary. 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 Tên trộm, đột nhập vào nhà riêng. Burglar. Tên trộm, đột nhập vào nhà riêng. Burglar. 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 Vũ lực, sức lực. Force. Vũ lực, sức lực. Force. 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 Tồn tại. Exist. Tồn tại. Exist. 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 Gặp khó khăn khi làm gì. Have a hard time doing something. Gặp khó khăn khi làm gì. Have a hard time doing something. Have a hard time doing something. Have a hard time doing something. Đối phó, giải quyết. Tackle. Đối phó, giải quyết. Tackle. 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 Track 50. Không bất lực. Not powerless. Không bất lực. Not powerless. Not powerless. Not powerless. Bước đi đầu tiên. The first step. Bước đi đầu tiên. The first step. The first step. The first step. Bản chất của nó. Its nature. Bản chất của nó. Its nature. Its nature. Its nature. Tài sản. Property. Tài sản. Property. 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 Không được thực hiện. Are not carried out. Không được thực hiện. Are not carried out. Are not carried out. Are not carried out. Phát triển mạnh khi có cơ hội. Thrive on opportunity. Phát triển mạnh khi có cơ hội. Thrive on opportunity. Thrive on opportunity. Thrive on opportunity. Những trẻ vị thành niên. Adolescence. Những trẻ vị thành niên. Adolescence. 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 Dừng phạm tội. Stop offending. Dừng phạm tội. Stop offending. Stop offending. Stop offending. Những độ tuổi cao nhất. Peak ages. Những độ tuổi cao nhất. Peak ages. Peak ages. Peak ages. Chẳng có gì ngạc nhiên. Not surprisingly. Chẳng có gì ngạc nhiên. Not surprisingly. Not surprisingly. Not surprisingly. Nơi bạn sống. Where you live. Nơi bạn sống. Where you live. Where you live. Where you live. Thời cơ thuận lợi. The easy opportunity. Thời cơ thuận lợi. The easy opportunity. The easy opportunity. The easy opportunity. Một mục tiêu cố định.
A sitting target. Một mục tiêu cố định. A sitting target. A sitting target. A sitting target. Cứ khoảng 5 người lái xe thì có một người. Approximately 1 in 5 drivers. Cứ khoảng 5 người lái xe thì có một người. Approximately 1 in 5 drivers. Approximately 1 in 5 drivers. Approximately 1 in 5 drivers. Bảo vệ những chiếc xe của họ. Secure their cars. Bảo vệ những chiếc xe của họ. Secure their cars. Secure their cars. Secure their cars. Tên trộm. Burglar. Tên trộm. Burglar. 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 Mà không dùng vũ lực. Without using force. Mà không dùng vũ lực. Without using force. Without using force. Without using force. Tồn tại. Exist. Tồn tại. Exist. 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 Gặp khó khăn hơn nhiều. Have a much harder time. Gặp khó khăn hơn nhiều. Have a much harder time. Have a much harder time. Have a much harder time. Nhiều vụ phạm tội. Many crimes. Nhiều vụ phạm tội. Many crimes. Many crimes. Many crimes. Để đối phó. For tackling. Để đối phó. For tackling. For tackling. For tackling. Track 51. Tên trộm. Thief. Tên trộm. Thief. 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 Đột nhập. Break into. Đột nhập. Break into. Break into. Break into. Tê giác. Rhino. Tê giác. Rhino. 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 Sừng. Horn. Sừng. Horn. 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 Thuộc về dược. Pharmaceutical. Thuộc về dược. Pharmaceutical. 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 Đồ cổ. Antique. Đồ cổ. Antique. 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 Duy nhất. Soul. Duy nhất. Soul. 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 Nghiền. Smash. Nghiền. Smash. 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 Cần thiết. Essential. Cần thiết. Essential. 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 Nguyên liệu. Ingredient. Nguyên liệu. Ingredient. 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 Kẻ săn bắn trộm. Người săn bắn bất hợp pháp. Poacher. Kẻ săn bắn trộm. Người săn bắn bất hợp pháp. Poacher. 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 Nhà bảo vệ môi trường. Conservationist. Nhà bảo vệ môi trường. Conservationist. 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 Cuộc vận động. Chiến dịch. Campaign. Cuộc vận động. Chiến dịch. Campaign. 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 Chuyển đổi sang. Chuyển sang. Switch to. Chuyển đổi sang. Chuyển sang. Switch to. Switch to. Switch to. Người hoặc vật thay thế. Substitute. Người hoặc vật thay thế. Substitute. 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 Sự tồn tại. Survival. Sự tồn tại. Survival. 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 Thi hành. Bắt tuân theo. Làm cho có hiệu lực. Enforce. Thi hành. Bắt tuân theo. Làm cho có hiệu lực. Enforce. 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 Lệnh cấm. Ban. Lệnh cấm. Ban. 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 Nội địa. Trong nước. Domestic. Nội địa. Trong nước. Domestic. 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 Phương thuốc. Bài thuốc. Cách chữa bệnh. Remedy. Phương thuốc. Bài thuốc. Cách chữa bệnh. Remedy. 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 Sự rối loạn. Chứng rối loạn. Disorder. Sự rối loạn. Chứng rối loạn. Disorder. Disorder. Disorder.
Linh dương. Antelope. Linh dương. Antelope. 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 Được coi là, được cho là. Be regarded as. Được coi là, được cho là. Be regarded as. Be regarded as. Be regarded as. Có thể chiến thắng được. Winnable. Có thể chiến thắng được. Winnable. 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 Hàng hóa. Commodity. Hàng hóa. Commodity. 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 Ngà voi. Ivory. Ngà voi. Ivory. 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 Vật xa xỉ, hàng xa xỉ. Luxury. Vật xa xỉ, hàng xa xỉ. Luxury. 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 Track 52. Đã đột nhập vào. Broke into. Đã đột nhập vào. Broke into. Broke into. Broke into. Duy nhất một thứ. Only one thing. Duy nhất một thứ. Only one thing. Only one thing. Only one thing. Các nhà máy dược phẩm. Pharmaceutical factories. Các nhà máy dược phẩm. Pharmaceutical factories. Pharmaceutical factories. Pharmaceutical factories. Các bộ sưu tập đồ cổ. Collections of antiques. Các bộ sưu tập đồ cổ. Collections of antiques. Collections of antiques. Collections of antiques. Cho mục đích duy nhất. For the sole purpose. Cho mục đích duy nhất. For the sole purpose. For the sole purpose. For the sole purpose. Nguyên liệu cần thiết. The essential ingredient. Nguyên liệu cần thiết. The essential ingredient. The essential ingredient. The essential ingredient. Những kẻ săn bắn trộm. Poachers. Những kẻ săn bắn trộm. Poachers. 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 Tê giác đen. The black rhino. Tê giác đen. The black rhino. The black rhino. The black rhino. Lên kế hoạch một chiến dịch. Plan a campaign. Lên kế hoạch một chiến dịch. Plan a campaign. Plan a campaign. Plan a campaign. Chuyển sang các loại nguyên liệu thay thế khác. Switch to substitutes. Chuyển sang các loại nguyên liệu thay thế khác. Switch to substitutes. Switch to substitutes. Switch to substitutes. Sự tồn tại của. The survival of. Sự tồn tại của. The survival of. The survival of. The survival of. Việc từ chối. The refusal. Việc từ chối. The refusal. The refusal. The refusal. Thi hành lệnh cấm. Enforce a ban. Thi hành lệnh cấm. Enforce a ban. Enforce a ban. Enforce a ban. Trong rất nhiều bài thuốc. In many remedies. Trong rất nhiều bài thuốc. In many remedies. In many remedies. In many remedies. Các chứng rối loạn. Disorders. Các chứng rối loạn. Disorders. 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 Được làm từ. Is made of. Được làm từ. Is made of. Is made of. Is made of. Được coi là nguyên liệu tốt thứ hai. Are regarded as second best. Được coi là nguyên liệu tốt thứ hai. Are regarded as second best. Are regarded as second best. Are regarded as second best. Có thể thắng được. Winnable. Có thể thắng được. Winnable. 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 Cuộc chiến chống lại. The battle against. Cuộc chiến chống lại. The battle against. The battle against. The battle against. Giữa hai loại hàng hóa này. Between the two commodities. Giữa hai loại hàng hóa này. Between the two commodities. Between the two commodities. Between the two commodities. Một mặt hàng xa xỉ. A luxury. Một mặt hàng xa xỉ. A luxury. A luxury. A luxury. Cứu được tính mạng. Save the life. Cứu được tính mạng. Save the life. Save the life.
Save the life. Track 53. Bắt đầu công việc hoặc hoạt động kinh doanh. Start out. Bắt đầu công việc hoặc hoạt động kinh doanh. Start out. Start out. Start out. Thành lập. Establish. Thành lập. Establish. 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 Cải tạo, nâng cấp. Renovate. Cải tạo, nâng cấp. Renovate. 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 Cộng đồng. Community. Cộng đồng. Community. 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 Người nhập cư. Immigrant. Người nhập cư. Immigrant. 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 Phần đông, đa số. Majority. Phần đông, đa số. Majority. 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 Tồn tại, sống sót. Survive. Tồn tại, sống sót. Survive. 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 Cuộc khủng hoảng, sự khủng hoảng. Crisis. Cuộc khủng hoảng, sự khủng hoảng. Crisis. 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 Thảm họa thiên nhiên. Natural disasters. Thảm họa thiên nhiên. Natural disasters. Natural disasters. Natural disasters. Một sự biến động về kinh tế. An economic upheaval. Một sự biến động về kinh tế. An economic upheaval. An economic upheaval. An economic upheaval. Vượt qua. Overcome. Vượt qua. Overcome. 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 Trận động đất. Earthquake. Trận động đất. Earthquake. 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 Đám cháy dữ dội. A raging fire. Đám cháy dữ dội. A raging fire. A raging fire. A raging fire. Làm đầy cái gì bằng cái gì. Fill something with something. Làm đầy cái gì bằng cái gì. Fill something with something. Fill something with something. Fill something with something. Khoản dự trữ. Reserve. Khoản dự trữ. Reserve. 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 Thoát khỏi, trốn thoát khỏi. Escape from. Thoát khỏi, trốn thoát khỏi. Escape from. Escape from. Escape from. Sự hỗn loạn. Chaos. Sự hỗn loạn. Chaos. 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 Tiếp tục hoạt động lại. Bắt đầu lại sau khi nghỉ hoặc dừng. Resume. Tiếp tục hoạt động lại. Bắt đầu lại sau khi nghỉ hoặc dừng. Resume. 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 Tạm bợ. Tạm thay thế. Makeshift. Tạm bợ. Tạm thay thế. Makeshift. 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 Phát triển thịnh vượng. Prosper. Phát triển thịnh vượng. Prosper. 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 Mở rộng. Expand. Mở rộng. Expand. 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 Chia nhánh. Branch. Chia nhánh. Branch. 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 Giành được, thu được cái gì nhờ mua lại. Acquire. Giành được, thu được cái gì nhờ mua lại. Acquire. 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 Hợp nhất cái gì thành cái gì. Consolidate something into something. Hợp nhất cái gì thành cái gì. Consolidate something into something. Consolidate something into something. Consolidate something into something. Cuộc đại suy thoái. The Great Depression. Cuộc đại suy thoái. The Great Depression. The Great Depression. The Great Depression. Trước cái gì, trước thời điểm nào đó. Prior to something. Trước cái gì, trước thời điểm nào đó. Prior to something. Prior to something. Prior to something. Tức giận. Incensed. Tức giận. Incensed. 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 Người kế nhiệm. Successor. Người kế nhiệm. Successor. Successor. Successor.
Vượt qua khó khăn. Weather the storm. Vượt qua khó khăn. Weather the storm. Weather the storm. Weather the storm. Rồi sau đó. Subsequently. Rồi sau đó. Subsequently. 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 Thời kỳ, giai đoạn. Phase. Thời kỳ, giai đoạn. Phase. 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 Track 54. Được biết đến là. Is known as. Được biết đến là. Is known as. Is known as. Is known as. Dưới một cái tên hoàn toàn khác. Under quite a different name. Dưới một cái tên hoàn toàn khác. Under quite a different name. Under quite a different name. Under quite a different name. Đã thành lập. Established. Đã thành lập. Established. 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 Trong một quán rượu đã qua cải tạo. In a renovated saloon. Trong một quán rượu đã qua cải tạo. In a renovated saloon. In a renovated saloon. In a renovated saloon. Những người dân nhập cư. Immigrants. Những người dân nhập cư. Immigrants. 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 Những khách hàng sử dụng ngân hàng lần đầu. First time bank customers. Những khách hàng sử dụng ngân hàng lần đầu. First time bank customers. First time bank customers. First time bank customers. Đã sống sót qua những trận khủng hoảng lớn. Survived major crises. Đã sống sót qua những trận khủng hoảng lớn. Survived major crises. Survived major crises. Survived major crises. Một biến động lớn về kinh tế. A major economic upheaval. Một biến động lớn về kinh tế. A major economic upheaval. A major economic upheaval. A major economic upheaval. Đã có thể vượt qua. We're able to overcome. Đã có thể vượt qua. We're able to overcome. We're able to overcome. We're able to overcome. Một thử thách lớn. One major test. Một thử thách lớn. One major test. One major test. One major test. Một trận động đất lớn. A massive earthquake. Một trận động đất lớn. A massive earthquake. A massive earthquake. A massive earthquake. Một đám cháy dữ dội. A raging fire. Một đám cháy dữ dội. A raging fire. A raging fire. A raging fire. Đã kiếm được. Obtained. Đã kiếm được. Obtained. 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 Đã chất đầy toa xe với. Filled the wagons with. Đã chất đầy toa xe với. Filled the wagons with. Filled the wagons with. Filled the wagons with. Đã chạy trốn khỏi. Escaped from. Đã chạy trốn khỏi. Escaped from. Escaped from. Escaped from. Trong giai đoạn khắc phục hậu quả thiên tai. In the aftermath of the disaster. Trong giai đoạn khắc phục hậu quả thiên tai. In the aftermath of the disaster. In the aftermath of the disaster. In the aftermath of the disaster. Tiếp tục hoạt động. Resume operations. Tiếp tục hoạt động. Resume operations. Resume operations. Resume operations. Trên một chiếc bàn tạm bợ. On a makeshift desk. Trên một chiếc bàn tạm bợ. On a makeshift desk. On a makeshift desk. On a makeshift desk. Thịnh vượng và mở rộng. Prosper and expand. Thịnh vượng và mở rộng. Prosper and expand. Prosper and expand. Prosper and expand. 24 chi nhánh. 24 branches. 24 chi nhánh. 24 branches. 24 branches. 24 branches. Nhiều ngân hàng khác. Numerous other banks. Nhiều ngân hàng khác. Numerous other banks. Numerous other banks. Numerous other banks. Đã hợp nhất. Consolidated. Đã hợp nhất. Consolidated. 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 Đã thành lập. Had formed. Đã thành lập. Had formed. Had formed.
had formed. Cuộc đại suy thoái. The Great Depression. Cuộc đại suy thoái. The Great Depression. The Great Depression. The Great Depression. Trước. Prior to. Trước. Prior to. Prior to. Prior to. Người tiền nhiệm của ông ấy. His successor. Người tiền nhiệm của ông ấy. His successor. His successor. His successor. Trong những thời điểm kinh tế khó khăn. During the bad economic times. Trong những thời điểm kinh tế khó khăn. During the bad economic times. During the bad economic times. During the bad economic times. Đã tiếp tục quay lại. Resumed. Đã tiếp tục quay lại. Resumed. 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 Ở tuổi 62. At the age of 62. Ở tuổi 62. At the age of 62. At the age of 62. At the age of 62. Đã vượt qua bão tố. Weathered the storm. Đã vượt qua bão tố. Weathered the storm. Weathered the storm. Weathered the storm. Một giai đoạn phát triển ở nước ngoài. A phase of overseas development. Một giai đoạn phát triển ở nước ngoài. A phase of overseas development. A phase of overseas development. A phase of overseas development. Track 55. Ấn tượng. Impressive. Ấn tượng. Impressive. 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 Sự tăng trưởng, sự phát triển dân số. Population growth. Sự tăng trưởng, sự phát triển dân số. Population growth. Population growth. Population growth. Đột ngột, bất ngờ. Surging. Đột ngột, bất ngờ. Surging. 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 Cuộc suy thoái, cuộc khủng hoảng. The depression. Cuộc suy thoái, cuộc khủng hoảng. The depression. The depression. The depression. Làm chững lại, kìm lại. Hold back. Làm chững lại, kìm lại. Hold back. Hold back. Hold back. Bắt kịp. Catching up. Bắt kịp. Catching up. Catching up. Catching up. Sự bùng nổ dân số. The baby boom. Sự bùng nổ dân số. The baby boom. The baby boom. The baby boom. Thập niên. Decade. Thập niên. Decade. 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 Vượt quá. Exceed. Vượt quá. Exceed. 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 Thảo nguyên. Prairie. Thảo nguyên. Prairie. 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 Không nghi ngờ. Undoubtedly. Không nghi ngờ. Undoubtedly. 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 Điều kiện kinh tế. Economic conditions. Điều kiện kinh tế. Economic conditions. Economic conditions. Economic conditions. Sự mở rộng, phát triển. Expansion. Sự mở rộng, phát triển. Expansion. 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 Bắt nguồn từ, xuất phát từ. Derive from. Bắt nguồn từ, xuất phát từ. Derive from. Derive from. Derive from. Xu hướng, xu thế. Trend. Xu hướng, xu thế. Trend. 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 Tỷ lệ sinh. The birth rate. Tỷ lệ sinh. The birth rate. The birth rate. The birth rate. Đỉnh. Peak. Đỉnh. Peak. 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 Giảm, giảm xuống. Decline. Giảm, giảm xuống. Decline. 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 Phản ánh. Reflect. Phản ánh. Reflect. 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 Mức sống. Living standards. Mức sống. Living standards. Living standards. Living standards. Cuộc cách mạng công nghiệp. The Industrial Revolution. Cuộc cách mạng công nghiệp.
The Industrial Revolution. The Industrial Revolution. The Industrial Revolution. Làm chậm lại, chậm lại. Slow down. Làm chậm lại, chậm lại. Slow down. Slow down. Slow down. Được tạo thành bởi, gồm có. Be composed of. Được tạo thành bởi, gồm có. Be composed of. Be composed of. Be composed of. Trước một thời điểm. Prior to. Trước một thời điểm. Prior to. Prior to. Prior to. Track 56. Trong 20 năm. In the 20 years. Trong 20 năm. In the 20 years. In the 20 years. In the 20 years. Sự phát triển dân số ấn tượng của nước này. The country's impressive population growth. Sự phát triển dân số ấn tượng của nước này. The country's impressive population growth. The country's impressive population growth. The country's impressive population growth. Cứ 3 người Canada. Every 3 Canadians. Cứ 3 người Canada. Every 3 Canadians. Every 3 Canadians. Every 3 Canadians. Đã vượt mốc 20 triệu. Past the 20 million mark. Đã vượt mốc 20 triệu. Past the 20 million mark. Past the 20 million mark. Past the 20 million mark. Sự tăng trưởng tự nhiên. Natural increase. Sự tăng trưởng tự nhiên. Natural increase. Natural increase. Natural increase. Đã làm chững lại. Had held back. Đã làm chững lại. Had held back. Had held back. Had held back. Quá trình bắt kịp. The catching up process. Quá trình bắt kịp. The catching up process. The catching up process. The catching up process. Sự bùng nổ dân số. The baby boom. Sự bùng nổ dân số. The baby boom. The baby boom. The baby boom. Thập niên 1950. The decade of the 1950s. Thập niên 1950. The decade of the 1950s. The decade of the 1950s. The decade of the 1950s. Một sự tăng trưởng dân số. A population increase. Một sự tăng trưởng dân số. A population increase. A population increase. A population increase. Đã vượt quá. Had been exceeded. Đã vượt quá. Had been exceeded. Had been exceeded. Had been exceeded. Trong lịch sử của Canada. In Canada's history. Trong lịch sử của Canada. In Canada's history. In Canada's history. In Canada's history. Các vùng thảo nguyên. The prairies. Các vùng thảo nguyên. The prairies. The prairies. The prairies. Những điều kiện kinh tế tốt. The good economic conditions. Những điều kiện kinh tế tốt. The good economic conditions. The good economic conditions. The good economic conditions. Đã bắt nguồn từ. Derived from. Đã bắt nguồn từ. Derived from. Derived from. Derived from. Tỷ lệ sinh của Canada. The Canadian birth rate. Tỷ lệ sinh của Canada. The Canadian birth rate. The Canadian birth rate. The Canadian birth rate. Đã bắt đầu giảm. Began to decline. Đã bắt đầu giảm. Began to decline. Began to decline. Began to decline. Ở mức thấp nhất. At the lowest level. Ở mức thấp nhất. At the lowest level. At the lowest level. At the lowest level. Đã phản ánh. Reflected. Đã phản ánh. Reflected. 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 Thời kỳ suy thoái. The depression. Thời kỳ suy thoái. The depression. The depression. The depression. Cũng bị gây ra bởi. Was also caused by. Cũng bị gây ra bởi. Was also caused by. Was also caused by. Was also caused by. Những người trẻ tuổi. Young people. Những người trẻ tuổi. Young people. Young people. Young people. Những cặp vợ chồng trẻ.
Young married couples. Những cặp vợ chồng trẻ. Young married couples. Young married couples. Young married couples. Bắt đầu cuộc sống gia đình. Starting families. Bắt đầu cuộc sống gia đình. Starting families. Starting families. Starting families. Đang làm cắt giảm. We're cutting down. Đang làm cắt giảm. We're cutting down. We're cutting down. We're cutting down. Có vẻ như là. It appeared that. Có vẻ như là. It appeared that. It appeared that. It appeared that. Đi theo xu hướng. Falling in step with the trend toward. Đi theo xu hướng. Falling in step with the trend toward. Falling in step with the trend toward. Falling in step with the trend toward. Các nước phương Tây. The Western world. Các nước phương Tây. The Western world. The Western world. The Western world. Cuộc cách mạng công nghiệp. The Industrial Revolution. Cuộc cách mạng công nghiệp. The Industrial Revolution. The Industrial Revolution. The Industrial Revolution. Đã chậm lại. Had slowed down. Đã chậm lại. Had slowed down. Had slowed down. Had slowed down. Một làn sóng dân số lớn khác. Another large population wave. Một làn sóng dân số lớn khác. Another large population wave. Another large population wave. Another large population wave. Sẽ được tạo nên bởi. Would be composed of. Sẽ được tạo nên bởi. Would be composed of. Would be composed of. Would be composed of. Trước năm 1957. Prior to 1957. Trước năm 1957. Prior to 1957. Prior to 1957.